Khóa xăng của xe nằm vạch luôn là khóa xăng đang được mở. Còn khi các bạn kiểm tra khóa xăng xe của bạn mà nằm vạch OF, nằm ngang như này các bạn này, thì đồng nghĩa rằng khóa xăng trên xe của bạn đã và đang bị khóa. Các bạn cần phải kiểm tra và mở khóa xăng này. Chiếc xe quay 110 hôm nay mình đang làm video tình trạng của xe xăng vẫn đầy đủ, khóa xăng không bị khóa, nhưng tại sao xe vẫn không nổ khởi động được, thì mời các bạn theo dõi tiếp video. Các bạn sẽ cần phải tháo mở yếm bên phải của xe. Các bạn lần lượt các bạn sẽ kiểm tra từ lửa cao áp, tẩu buji đến buji của xe.